30.000 một bát, đầy đủ này cũng 30.000 này. Đấy, ngon không? Quá ngon. Đấy đấy, anh đội mũ đấy. Nếu mà xương người ta lọc mà không chuyên nghiệp nhá, vấp lên một tí thì cho ăn miếng cá nó sẽ có một tí xương bắt đầu ăn nó sẽ bị rất chi là khó chịu. Thì anh không biết mọi người làm thế nào nhưng mà riêng nhà anh thì chỉ lấy màu của cà chua thôi. Hello, xin chào tất cả các bạn nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả kênh 20 phút. Ngày hôm nay mình chia sẻ cho các bạn quán này đây. Đây là một quán bún cá đông khách. Hầu hết là chỉ có cư dân ở khu vực xung quanh ăn thôi nhưng mà đông khách các bạn ạ. Đây là một quán ăn quen, nhà mình vẫn hay ăn các bạn nhé. Địa điểm ở đây là trong phố Thanh Đàm. Địa chỉ là 164 phố Thanh Đàm các bạn ạ. Chỗ này thì cách nhà mình khoảng 2 cây thôi. Cá này chủ yếu là cá rô hết chị nhỉ? Cá rô phi hết. Đây, nếu mà rửa cá thì bắt buộc phải lôi hết cái này ra này. Nó trắng hết sạch cái này thì cái nồi nước nó dùng nó mới được thơm này. Cái màng đen ở trong. Đúng rồi, cái màng đen. Xương cá lúc nào cũng phải trắng trẻo và sạch sẽ như này. Con cá là nó tanh nhất ở cái chỗ cái màng đen đấy. Đúng rồi. Đây là cá toàn bộ là cá nhà mình mua, xong người ta lọc ra thì cái xương này người ta tách riêng ra cho chị. Đúng rồi, bắt đầu mình về mình rửa. Đây này, cái bụng lúc nào nó cũng phải trắng, sạch sẽ thì cái nồi nước dùng nó không bị tanh. Nghe có vẻ cá rô này của chị nó cũng nhỡ nhỉ? Không, cá nhỡ này lại ăn lại thịt nó mới thơm. Chứ nếu mà to thì thịt nó lại bở. Mà bé quá thì lại ít thịt. Bé quá thì lại không lọc được ấy. Vâng. Lọc nó sẽ bị xương. Bún cá em thấy các bác toàn sử dụng cá rô là chủ yếu nhỉ? Đúng rồi. Cá rô thịt nó thơm. Rô đồng thì thơm hơn rô tàn tí, rô đồng thì thơm hơn rô phi tí. Rô đồng bây nhưng giờ mà bây giờ rô đồng nó cũng như nhau mà. Vâng. Lại rô đồng bây giờ nó dùng toàn rô đầu to. Cũng nuôi hết chị nhỉ? Nuôi hết, cũng từ hồ ra hết. Bây giờ làm gì có cái nào chạy ngoài đồng, toàn chạy ngoài ao lên nồi. Nhà này lọc cá cũng khá kỹ nhỉ, nhìn rất là gọn. Không biết lọc là cá nó sẽ bị nát ngay, không bao giờ rán được. Hãy giới thiệu các bạn thì đây là chị Nga, chủ quán bún cá. Mình ăn rất là nhiều lần quán nhà chị rồi. Bún cá rất là ngon luôn các bạn. Bây giờ chị đang chia sẻ cho mình về cái quá trình chị làm ra một cái nồi nước bún cá. Hàng ngày là chị làm bao nhiêu cân cá hả chị? 40 đến 50. Trung bình luôn đấy hả? Trung bình. Thế cũng nhiều phết đấy chứ nhỉ? Trung bình là 40 đấy, còn đâu gì 50. Lúc nào mà thường thứ Bảy Chủ nhật là 50. Bún là bán ra phải được mấy trăm bát nhỉ? Được 400 bát không chị? Có hôm được không? Thế à? Chị là toàn bán cho cư dân ở đây đấy đúng không? Đấy là cư dân không, lại còn chưa có văn phòng. Tại vì ở đây là cư dân là chính, văn phòng trường học nó ít. Dạ. Để cho nó thật trắng sạch sẽ này. Dính lại một chút thì có sao không chị nhỉ? Chút xíu thì cũng không vấn đề gì. Tại vì mình cá một nồi nước dùng nó to, nếu mà trong gia đình làm để mà dính một tí nó sẽ tanh ra nhiều. Tóm lại là cứ làm càng sạch càng tốt đúng không chị? Đúng rồi. Cứ càng sạch càng tốt. Còn không may thì nó sót lại một tí thì thôi đành phải chấp nhận đúng không? Đúng rồi. Cái màng đen này mình phải đi hết này. Vâng. Thì cá nhà này nha, chị lấy cũng lâu năm rồi mà người ta làm cũng gần 20 năm về trong ngành của cá. Người ta lọc cái miếng cá này, mà lọc nó rất chi là chuyên nghiệp luôn. Cái miếng xương cũng không bị sứt mẻ hay như thế nào. Nếu mà xương người ta lọc mà không chuyên nghiệp nhá, không có cái thớ như thế này mà vấp lên một tí thì cho ăn miếng cá nó sẽ có một tí xương bắt đầu sau ăn nó sẽ bị rất chi là khó chịu. Cá chị lấy là cá nó trung bình, không được nhỏ cũng không được lớn. Vì nếu mà lấy cá lớn mà cá to quá nhá thì cái thịt nó sẽ bị bở và bị rất chi là nhiều nước. Còn mình lấy cái dạng cá trung bình mà rất chi là đều, con nào nó ra con đấy này. Thì là cá này nó vừa tầm, nó ăn nó vừa ngọt mà nó lại vừa thơm. Mà rán ăn nó rất chi là dai. Nó gần ngang giống như cá rô đồng luôn ấy. Cho nên là con nào con ấy là chị yêu cầu là lúc nào cũng đều con. Cứ thường là phải từ nửa cân 7 lạng. Một con ạ. Đấy. Nhà chỗ này chị mới thuê được mấy tháng đúng không chị? Đúng rồi, chị thuê được 5 tháng. Chị thuê chỗ này em thấy rộng hơn chỗ trước nhiều ấy chị ạ. Gấp đôi mà. Gấp đôi nhỉ? Có khi em nghĩ còn hơn ấy, chỗ trước em thấy chật lắm. Bình thường là gấp 3, nếu mà diện tích của nó là gấp 3. Vâng, tính cả đằng sau đúng không? Cái chỗ Rồi ra tới đây này, bắt đầu mình bỏ vào đây, bắt đầu mình lấy nước. Thế là cái nồi nước này sôi này thì mình múc ra mình trần. Dạ, nồi này là nồi gì đấy chị? Nồi nước là nấu nồi nước dùng. Đây là nước trắng thôi đúng không ạ? Đúng rồi. Vâng. Nước để tí nữa mình lấy ra một ít mình trần, còn đâu là mình đổ xương vào. Dạ.
Đây là gừng với cả nghệ. Gừng với nghệ, đầu cá. Cả đầu cá là mình cũng cho hết vào đây đi ạ? Đúng rồi, mình phải cho gừng với nghệ vào để nó cái này là nó, cái thứ nhất là cá thường là cái nước của nó là nó sẽ hơi bị tanh, cho nên mình cho cái này, cái thứ nhất là nó cho vừa chống tanh mà nó lại vừa để cho cái nước nó ấm, khi mà mình ăn vào thì nó có gừng ấy, thì cái bụng dạ của mình nó ổn định hơn, nó lành hơn đấy. Nó lành, vì nếu mà bụng người nào mà không có được ổn lắm nhưng mà ăn như thế này nó vẫn bảo đảm an toàn hơn. Là cái gừng này nó sẽ làm ấm này, cái tác dụng nó sẽ là khử tanh là chính, đúng không? Đấy, đúng rồi, khử tanh và nó cũng chống hàn. Đây là xương lợn đây đúng không chị? Đúng rồi, chính xác, xương lợn. Đấy là sáng nay là chị lấy xương về, rồi chị đã luộc, rửa sạch sẽ, xong rồi để tạm vào một tủ cấp đông. Tại vì buổi trưa có tí việc là đi đám cưới, cho nên cấp tạm vào cấp đông để chiều mình chuẩn bị hàng cho nó nhanh, chứ không bây giờ chiều mà về muộn quá thì đến cái lúc mà mình lấy xương về mình luộc nó sẽ bị mất thời gian. Chủ yếu là chị lấy xương ống à? Xương gì cũng lấy nhưng cũng đa phần là xương ống. Xương ống này nó mới ngọt. Đây bắt đầu xong rồi nha, mình nấu cái nồi nước dùng nha, tiện thế rồi mình lấy cái nước dùng này. Mình lấy cái nước này bắt đầu mình trần qua. Mình trần sơ cái xương cá đi cho nó. Mình trần này là mình rửa lại đấy chị nhỉ? Đấy, mình trần rồi bắt đầu xong mình bỏ vào mình hầm. Cái thứ nhất là nó cũng đỡ được tanh. Khi mà nước sôi thì mình thả xương vào thì nó cũng đã không tanh rồi. Khi mà mình nấu mà cái xương cái nước mà nó nguội ấy, thì xương cá này vào nó sẽ bị tanh rất chi là nhiều. Cái thì cần trần qua như thế này là khi mà mình hầm nó bớt tanh. Và đặc biệt khi mà mình làm nó, mình khử hết như thế này thì đến cái lúc mà nước dùng nó sẽ rất ngon và rất thơm. Cá chỉ có phải mua thêm xương ở ngoài không? Hay là toàn bộ là xương cá? Toàn bộ là xương cá mình lọc, chứ xương cá của mình lọc còn nhiều, mình không dùng hết chứ. Như cá của mình là ví dụ 4-50 cân cá kia là phải gần tạ cá chưa lọc. Cá vậy mà nó nhiều cá lắm, nó nhiều xương lắm. Đây, mình cho vào. Mình đổ xương vào. Đây, nồi bắt đầu sáng mai mình lọc. Cái nồi này chị lại cho vào bên trong cái nồi kia. Đúng rồi. Này, đến lúc mà chị bỏ ra chị chỉ nhấc cái nồi bên trong ra là xong. Đúng rồi, bắt đầu mình xả nước ra, bắt đầu mình lọc. Lúc đấy bắt đầu lọc. Rồi đang chát hết rồi. Vâng. Chát ra mới lọc. Nước đây là anh chưa lấy được hết ra này, mới gọi là vơi đi một cái để giúp cái chọ xương. Chọ xương nó nặng. Các bạn nhìn cái nước cốt cá, thịt cá vẫn còn trắng anh nhỉ? Chỗ này anh phải pha loãng ra chứ đúng không anh? Không, hay là lấy mình toàn nước cốt hết mà. Tí nữa anh có phải lọc cái thứ gì đi nữa không? Có chứ, còn nhiều lắm. Lọc cho xương với thịt cá không mà. Dạ, chứ trong này là cũng có thể có xương anh nhỉ? Có. Cái này không còn cái xương nữa. Hết xương, hết thịt hết. Vâng. Ôi giời, cái cốt cá của nó nhiều chưa? Nhiều. Đấy, thịt cá không. Đấy, còn ép thêm một lần nữa. Kiệt luôn. Đấy, mình thịt cá không, cái này cho gà. Vâng. Xương kia thì có đổ đi. Cái này xương lợn này, xương cá này, ra hết này, không còn cái gì.
Ninh mười mấy tiếng anh nhỉ? 5 giờ chiều hôm qua đến 5 giờ sáng 12 tiếng. Đấy, xương nó mũn hết rồi còn đâu. Mục như cái nấu cao. Đấy là gừng. Vâng. Đấy, đây là nghệ tươi mình đập ra nhưng phải cho liều lượng vào thế cho đủ thôi. Vâng. Đấy. Nếu có nhiều quá thì ăn nó lại nồng. Lọc này kỹ luôn anh nhỉ? Lọc kỹ, không kỹ là thịt cá nó ra này. Ninh từ chiều hôm qua mà. Này giấm bỗng này. Đúng rồi. Cái món bún cá không thể thiếu được giấm bỗng các bạn ạ. Nó mới vừa cái đủ cái độ chua chua thanh thanh mà nó lại dậy mùi. Vâng. Hấp dẫn được cái này. Đấy. Nó cứ phải có tí chua anh nhỉ? Chua thì nó mới dịu. Cà chua này để mình cho vào cái nồi nước dùng này. Đúng rồi. Cái này phải thái ra bắt đầu xào để gọi là tạo màu. Tạo màu tự nhiên đấy đúng không? Tạo màu tự nhiên. Nhiều người ta sử dụng dầu điều, anh không dùng nhỉ? Anh có một tí. Vẫn phải có một tí dầu điều đúng không? Có, chính xác luôn, phải có một tí mà vào đây bắt đầu là trưng nó lên. Bắt buộc phải có dầu điều, không có dầu điều thì nó không thành màu đẹp. Mình cà chua không thì không phải là tốn kém mà cho vào nó khác cái vị nó lạc đi. Nó sẽ bổ sung thêm một chút cái vị chua. Cà chua vào thì nó làm cho cái bát bún nó dịu đi. Mình có dùng nhiều cà chua không anh? Cà chua thì thường như cái nồi 100 lít của anh thì anh dùng 2 cân, hơn 2 cân. Theo cái liều lượng của anh thì thực ra thì anh chả học hành cái gì đâu, cứ làm theo cái số lượng tự nhiên của anh thôi. Đấy, mỏng thế này xào cho nó nhanh. Vâng. Tí nữa mình còn xào qua. Xào, đấy, phải xào lên chứ, xào lên mình còn cho một ít dầu điều vào. Xong là mai là phải đánh ra, phải lọc qua vợt. Anh chỉ lấy nước của cà chua, xong rồi bắt đầu là xào lên rồi nghiền nhỏ ra. Vâng. Xong bắt đầu lọc nước rồi phải cho vào nồi nước dùng. Dầu điều thì nhà mình cũng tự trưng này, ướt trưng của nhà mình cũng tự trưng này, tất cả là do tay mình làm hết. Anh cứ đi ăn xong rồi về anh hôm nay thêm cái này bớt cái kia rồi màu thì mình cũng hôm nay nhiều cà chua ít cà chua là do mình hết mà. Lên lửa. Đấy. Nếu mà nguyên như thế này anh cho vào nồi nước dùng thì có khác không anh? Thì anh không biết mọi người làm thế nào nhưng mà có những người quán thì người ta làm cả miếng cà chua nhưng mà riêng nhà anh thì không có miếng mà chỉ lấy màu của cà chua thôi. Trong khi xào thì anh có cho dầu điều. Đấy. Đấy. Bây giờ là anh sẽ xào cho nó nhuyễn ra luôn đúng không? Đúng rồi. Sau là lọc qua vợt, cho vào nước dùng. Chứ cái bã là cà chua là vứt đi không lấy. Cái này anh còn phải cho gia vị gì vào không anh? Không, cà chua anh cho nguyên chất là gia vị anh cho sau. Gia vị là anh cho hết vào nồi nước dùng rồi. Đúng rồi, chính xác luôn. Đấy, nhuyễn rồi đấy. Đấy. Đấy, màu đây là màu tự nhiên. Nhuyễn rất là nhanh, 2-3 phút anh nhỉ? Đấy đó, nhuyễn ở đây mình thái mỏng mà. Vâng. Lọc mịn luôn. Mịn. Cái gì cũng phải mịn, sạch tinh luôn, không nhìn thấy cái gì, không có cái miếng. Đấy, vắt kiệt luôn. Nước cái màu nó mới hấp dẫn được, trông nó phải bắt mắt tí, bắt. Này nghe có vẻ lọc lâu hơn cá đấy anh nhỉ? Lâu hơn, nó mịn là nó nát hết, nó bết. Như thế này thì nó không xuống cà chua mà nó chỉ có bột. Thực ra cái này là anh lấy cái vị của cà chua là chính. Mà cái màu nữa. Cái màu thì có thể anh lấy ở hạt điều được. Không, quá nhiều hạt điều nó sẽ ngái. Đấy. Này được chưa anh? Chưa, bạn còn phải đánh, còn phải làm lằng nhằng lắm. Cái này vào để đánh cà chua. Rồi. Đấy, ông cà chua đã xong. Chờ nồi nước này sôi đi, vớt hết bọt ra. Vâng. Vớt sạch cái bọt bẩn. Vâng. Những cái mà nằm ở trong này sôi thì bọt nó mới lên xong rồi lúc đấy mới tra cà chua vào. Nấu sôi lại thì bao giờ cái bọt nó không lên. Đấy bắt đầu bọt đã đang lên rồi đấy. Những cái gợn bẩn ở trong cái kiểu như mình luộc thịt ấy. Nồi luộc thịt như thế nào thì mình làm như thế.
Bắt buộc phải vớt cái nước bọt nó lên. Đấy. Có lỗ rồi đấy, bọt nó lên này. Bây giờ bắt đầu phải vớt từng tí một đi này để cho sạch này. Đỡ bớt cái mùi hôi của nó đi. Đấy. Làm đấy. Vấn đề giống như một cái nồi thịt nhà mình luộc ấy. Dạ. Đều phải hết, hoặc là ninh xương cũng vậy, toàn phải hết cái nước máu rồi những cái tạp chất nó đọng lại ấy. Vâng. Đấy. Bẩn nhất nó nằm Thịt ở bọt này anh nhỉ? Bọt đấy, phải sạch cái này rồi sau đấy mới cho gia vị rồi cà chua. Đấy. Đấy, nước anh vớt đi cái bên trong cái nước cốt nó trắng. Trong. Vâng. Đấy. Còn bọt không? Đã xong, sạch chưa? Nước cà chua. Cái này vào mới gọi là quyết định đến màu đẹp đây này. Để đấy, có nổi lên hay không là phải do ông này. Lằng nhằng thế đấy. Cái màu cà chua vào nó không thay đổi nhiều anh nhỉ? Hơi sẫm lên một tí. Hơi lên một tí thôi chứ đừng mà sẫm quá thì bát bún nó nhìn nó bị đỏ màu, nó không ngon. Vâng. Giờ mới cho gia vị vào. Gia vị này, màu đẹp chưa? Đẹp long lanh luôn. Đấy, khoảng cái này cho gia vị thì nó mới không bị chết gia vị. Nấu cũng như nhà mình ấy. Ví dụ như cho cái gì vào nồi canh thì cũng phải cho sau, chứ cho trước thì nó không còn cái tác dụng. Vâng. Độ ngon của nó không có. Vẫn phải có cái vật để tránh sự sai sót của cái gì ở trong muối rồi các thứ, để không thể được sai sót một cái gì trong cái nồi. Đấy, mình cứ cố gắng được bao nhiêu thì tốt bấy nhiêu. Ở trong cái như bột canh thì nó có cái hạt tiêu đen, cho nên mà mình không muốn nó vào rồi nó làm xấu cái bát bún đi. Vâng. Cho nên bắt buộc là phải có cái vợt nữa. Đấy, phải lọc như thế. Đấy con, đây vài hạt tiêu. Ra hạt tiêu đấy. Hạt tiêu đấy, chế cho mệt. Thế gọi xong. Có thể là rán cá là bán được rồi. Nhìn nước này, đẹp chưa? Màu này. Chan vào bát bún nó nổi màu lên. Đấy. Cái này khá xếp không hả? Khắc xếp đấy. Kể ra hôm nào mỏi nằm ngủ đấy cũng được anh nhỉ? Được, trên đây có giường mà. Nào vợ mắng thì lên đấy. Nhà mình có xa đây không anh? 200 mét. Cái này là được rửa sạch rồi, để khô. Chỗ này đến 2 yến không? Hơn chứ. Hơn 2 yến đấy nhỉ? Ngày mình làm khoảng 15 cân, 20 cân tùy, phụ thuộc vào lượng khách. Chỉ ướp thế thôi. Xong tí là phải cất bớt đi vào tủ để cho nó đảm bảo cái độ tươi. Vâng. Để ra ngoài thì nó lại ươn cá. Anh là chiên trước nhiều không? Không. Ăn đến đâu chín đến đây, truyền hình trực tiếp, nhà không có làm trước. Đấy. Đấy, vất vả của chủ thì vui lòng của khách, cho nên mà không làm không làm trước, không làm qua đêm. Nhà cái gì cũng tươi luôn. Mình hỏi thế thôi các bạn ạ, chứ mình ăn bún cá của anh nhiều rồi, lần nào đến là cũng thấy anh ngồi anh chiên trực tiếp luôn. Đấy, chả có cái gì giấu giếm, thì có là chỉ hạt nêm. Ở nhà làm nó thành cái thói quen cho nên mình chả đong đếm gì coi là. Anh làm bao năm rồi còn gì? Làm đến nay là bao năm rồi anh? Hôm nay được năm thứ 8 rồi. Năm thứ 8 là cũng 8324 2400 ngày rồi. Ít đâu nhỉ? Ngày nào cũng làm thế này. Nó thành cái thói quen thôi mà. Cá này là anh đặt người ta phi lê cho mình. Gọi là làm cam kết đàng hoàng, không có một con nào chết. Vâng. Bởi vì trước đây lúc mà bắt đầu khởi nghiệp thì anh làm với người khác thì nó cho mấy con cá vào, nó không được tươi cho nên anh mất khách, sau anh phải đi làm hợp đồng. Ký hợp đồng đàng hoàng luôn. Ký luôn, chứ không thể làm vớ vẩn thì mất khách của mình đi. Anh còn một ít bột lăng nữa. Bột nó phải làm sao mà nó vừa thì đến lúc mình rán lên miếng cá, thứ nhất nó không dính này, nó có độ giòn. Đấy. Anh Ba là anh ấy không có học ở cái chỗ nào hết các bạn ạ. Cái hương vị cá nhà anh nó không giống ở chỗ nào hết. Đây là anh hoàn toàn là anh kiểu đam mê ăn uống. Đi ăn ở các quán, xong rồi đi cả xuống Hải Phòng, rồi đi bún cá cay Gia Hân ở Hà Nội, đi khắp rồi Trương Định, rồi về bắt đầu là mình thấy cái vị này hơi giống. Hôm nay thì thêm cái này, mai bớt cái kia,
thấy không đúng, xong lại đong đo lại, nếm lại, thêm lại, bớt cái nọ bớt cái kia. Thế trước đó anh có đi học cái nghề căn bản đầu bếp gì không? Không, nói về bún cá thì không, bởi vì trước đây anh đi câu mấy năm trời, toàn rán cá rồi cho hàng xóm, rồi nấu bún cho hàng xóm, nấu miến cho hàng xóm ăn. Thế à? Thế nên người ta bảo thôi bác nấu bún cá cũng được ấy. Thôi thì mở bún cá ra bán. Nói chung là nghề thì không chọn người mà người không chọn nghề. Thế xong lúc đầu khởi nghiệp thì thực ra mà nói thì mình không có thầy. Nấu thì nó cũng chưa đến đạt. Hôm nay đi ăn cái này tí, mai đi ăn cái chỗ kia tí. Vâng. Xong rồi về thêm bớt thêm thìa đường thì bớt cái thìa khác đi chẳng hạn. Thế là dần dần rồi mình có một cái công thức riêng của mình ấy. 6 tháng trời hầu như là lỗ, không có đồng nào. Vợ bảo thôi bỏ đi, làm việc khác. Ngày bán được 30 bát, 40 bát. Bán thế mà thuê nhà, thuê cửa, hai vợ chồng cắm đầu vào làm. Cắm đầu vào làm mà không có thời gian. Trong khi đấy số lượng thì không có. Ôi giời, mệt lắm. Thực sự cho mà nói thì để làm bất cứ một cái gì phải có cái sự đam mê thực sự thì mới làm được. Thế anh cảm nhận được là khách hàng bắt đầu người ta thay đổi về mặt số lượng bứt phá lên là vào khoảng thời điểm nào ấy? Trước Covid một tí, lúc đấy là bắt đầu có khách. Khi Covid này, mở cửa bán hàng là chỉ mở một cái ngóc cái con thôi. Bán cái kiểu như thế là phát chuẩn đấy. Sau cái thời điểm đấy cái là anh đông khách hẳn lên đấy hả? Đông, bắt đầu Covid là đông rồi. Phải kiên trì, nói chung là mệt lắm. Không kiên trì không làm được cái gì. Đấy. Rán mà non lửa quá thì thành luộc, mà già lửa quá thì nó bị cháy. Cá nó sẽ bị khét ở bên ngoài, mà non lửa quá thành cá luộc. Nói chung là lích kích lắm. Có làm thì mới có trải nghiệm, thì cái thời gian bỏ ra thì mình mới đúc rút được kinh nghiệm. Thế còn bình thường mà nói thì nó vô cùng lắm. Mỗi người làm một kiểu. Đấy. Những cá bắt đầu vào sôi luôn. Nhà này dầu thì thường ra cuối ngày là đổ. Bởi vì truyền hình trực tiếp ở ngoài này khách nhìn tận mắt thì làm sao mà giấu được cái. Vâng. Nếu trong chảo mà bẩn thì người ta nhìn thấy ngay, cho nên mà không thể dối được. Ngoài một chữ thật ra không có cái chữ gì khác để thật thì khách mới đến. Thế bây giờ ăn uống nó không như ngày xưa. Ngày xưa cả phố nó có một quán thì không ăn cũng phải vào, thả từng miếng một. Đấy, chứ không thể đổ vào thì nó dính. Nhặt miếng một mọi người cứ bảo sao ông cứ ngồi đứng ông đếm thôi. Thế đếm là việc của tôi. Chứ đổ một cái vào thì nó dính toàn bộ, nó chồng chất lên. Thứ nhất là hao cá, mà cái nói về bày miếng cá vào trong cái bát bún này nó phải rời từng miếng ra, chứ ai là để một cục, không phải là bát bún cá nữa. Cho đến thời điểm mà mình bắt ra nó... Mỗi lần cho vào như thế thì khoảng 7 phút thì mới xong. Bắt đầu nó xe dần lại rồi đây. Một tí nữa thì hầu như lật cũng được, chả lật cũng được, dầu nó nhiều. Để đầu tiên đấy. Cái màu nó phải đạt như thế này, bên trong thì nó mềm mà bên ngoài thì nó lại cứng. Đấy, ăn miếng cá nó không bị khô. Đấy, cả một quá trình đấy, trước khi ra thì phải vặn to lửa lên để cho nó ra cái dầu đi. Đấy. Mềm quá thì thành cá luộc, mà già quá thì ăn bị khô, nó bả cái bát bún. Đấy. Đã xong. Đấy, để ra đấy. Trong lúc đấy thì chị lục đục trong kia đã dán. Chị dán xong cái này chưa? Xong rồi à? Ôi giời. Em ăn vụng cái được không chị? Chị lấy đậu gì đây? Đậu thường thôi. Ngon lắm. Chả cá Hải Phòng nó mỏng nhỉ chị nhỉ? Đấy, chả cá mỏng dính các bạn này. Rau này chỉ là chữa cháy thôi, vì chị mình làm cái rau kia thì ăn nó sẽ không có vị đắng nhiều. Thì có nhiều người ta không thích cái rau cải này đâu, vì rau cải nó hơi bị nhuận đắng. Đắng mới hơi cay đúng không? Đấy, có nhiều người ta không thích cái độ cay của nó. Khi mà mình cắt cái rau, kể cả rau đắt hay rau rẻ cũng không bao giờ biết tiết kiệm. Vì khi mà mình cắt nha, mình cắt hết cái lọn này đi này. Vâng. Mình bỏ đi một tí thì nó sẽ được sạch sẽ hơn, thì nó sẽ không bị cát kiếc nó dính vào cái đầu lá. Cái này chị lấy trong Thùy Lĩnh à? Đây Thùy Lĩnh này. Bà tên là Thúy luôn, bà ngay ở đầu, đi đầu dốc vào một đoạn. Đấy. Có khi ở trong đấy, có khi nghe tiếng bà là cũng hơi bị nổi tiếng đấy. Thùy Lĩnh là vùng đất rau rồi bạn ạ. Hôm nào mà thật sự là rau này nó hiếm lắm này. Nó không thể nào mà tải được cho các nhà hàng, thì bắt đầu đến lúc đấy mới chèn thêm một ít rau cần vào. Anh nhà chị được cái là chuyên, cái gì là chuyên một thứ. Bún cá cũng chuyên một thứ, không thêm bò, thêm ốc, thêm cua, thêm cái gì. Còn rau anh bảo chỉ muốn một loại rau để vào cho khách hàng, không phải hỏi nhiều, vào là ăn thôi. Nhiều người vào nhiều khi suy nghĩ là không biết nên ăn rau cần hay rau cải, hay ăn rau ngót hay ăn rau muống.
Cái bác ngồi ngoài kia là ăn cá mềm nhá. Đây này, bác này là ăn cá mềm này. Đâu, cá mềm ngoài cùng này mà. Ta ăn riêng cho bác này. Em có cho măng vào không? À đấy à? Hỏi thử bác Bình bác thích xem có bị mặn không? Toàn khách quen vào người ta khách ăn cái gì là khách tự nói rồi. Nhìn là biết là khách ăn gì rồi. Toàn khách quen hết rồi. Toàn khách quen. Cá không à? Cá không ấy, cá đầy đủ, bún đầy đủ. Vâng, ông chờ con tí nha. Bát này là bao nhiêu tiền? 30.000. $30.000 một bát. Ông ơi, của ông có trần không nhỉ? Không trần. Không trần. À vâng. Mang về, bát này mang về nhưng bác ấy không trần để trưa người ta biết ăn. Người ta không trần về tự trần. Một bát này gồm này, đấy. 30.000. Bên kia em. Ông cẩn thận, ông mang cả cặp lồng đi. Nhà các ông có cần lồng ông mang đi về không phải cắt là ni lông từ ni lông ra. Là... Con gửi ông ơi. Ông ăn một bát ở đây, một bát mang về cho bà hả ông? Con xin. Anh ơi, cá không hay đầy đủ nhỉ? Dạ? Đầy đủ hả? Này, lượng khách quen chiếm khoảng bao nhiêu % tổng lượng khách hả chị? 90%. 90%. Còn lại là khách vãng lai. Ở đây khách còn khách quen hết rồi. 30 anh, em xuống giá rồi. Có mấy ngày Tết thực phẩm nó đang cao ấy. Thì lên có mấy hôm. Thường là nhà em không bao giờ lên giá. Nói thật ra, hôm vừa rồi nó lên cao quá. Bắt buộc là phải lên một xí giá. Thế cái đấy thì cho nước cũng được. Bên đa có cam bún không hành cậu kia rồi à? Quên mất, con đấy để cá riêng, có để cho cá riêng cho nó. Thôi rồi. Con đấy có rau sống chưa? Rồi anh định là bánh đa cá đậu à? Bún. Dạo này não nó đi chơi em xin. Không hành nhiều rau là cái gì em bún này bánh đa? Bánh đa cá. Đấy. Bánh đa cá. Vâng. Bánh đa vâng. Bánh đa với cả bún thì chắc bún vẫn bán nhiều hơn chị nhỉ? Bún chủ yếu là bún nhiều hơn. Bún nó thông dụng hơn. Cái bát này là bao nhiêu đây hả chị? Bát này là 40.000. À, ăn nhiều cá hơn. Nhiều cá 40.000. Vâng, bánh đa mang về anh. Ôi ôi, bác Bình à, em chả nhìn thấy. Và bác Thiết. Ôi dồi, không ăn bát bún là không được về đâu. Là chưa về. Chưa ăn được bún cá này đưa về được đâu. Cái kia này là cháo và còn chả cá đây. Của anh 2 bát 60 ạ. 65 ạ, đong hổ túi nước. Của anh 2 bát với lại quẩy là 65.000. Nhiều khách mua mang về phết chị nhỉ? Vâng, mang về nhiều lắm. Ai vừa cái gì nhỉ? Chị đẹp ơi, là ăn cái gì nhỉ? Bún là chả ốc với lại cá. Bún à? 2 bún này, đợi chị tí. Ban này là ăn thêm cả chả ốc này.
Chả ốc nhưng mà vẫn cũng có 30.000 thôi. Thế Vậy à? lại bớt cá đi. Ăn đầy đủ nhưng mà bớt cá đi thì vẫn là 30.000. Thế ví dụ như là muốn ăn một bát này thì vào cứ bảo chỉ là cho bát đầy đủ thì mình vẫn lấy giá 30.000 chứ mình không lấy giá nhiều hơn. Đúng rồi. Còn ăn thêm thì mới lấy thêm. Ví dụ ăn thêm 40.000 thì là lấy thêm. Mình ăn gì nhỉ? Đấy, đầy đủ này cũng 30.000. Ăn no luôn. Ngon bổ rẻ. Đấy, ngon bổ rẻ này. 30.000 một bát. Đấy, ngon không? Quá ngon. Đây đây, anh đội mũ đấy. Ok. Bác chỉ ít miếng đấy gì? Vâng. Bọn trẻ con ăn bún không à? Ra bà để ra bà Nga xem là ăn bún thế nào. Giờ này là bắt đầu đông rồi đấy chị nhỉ? 7 rưỡi 8 giờ. 7 rưỡi. Bắt đầu từ 7 rưỡi là đông. Công nhận ở đây là dân mình ăn muộn chị nhỉ? Đúng rồi. Ở đây hả, ăn muộn lắm. Có cả miền cá luôn. Miền cá này chắc không ít người ăn đâu đúng không chị? Đúng rồi, chính xác. Ở đây miếng thì ít người ăn lắm. Đa phần mình nghe thấy bảo ăn bún với cả bánh đa cá. Đa phần là bánh đa, bún. Cá với chả cá nhá. Cho cô vào đây. Bún này của ai Bây giờ đây? là chỉ cần 2 người hỗ trợ nữa. Thế là tổng bây giờ cửa hàng mình là có 4 người phục vụ. Đấy, cháu nó xuống chơi, nó đang phục vụ hộ. Cái bình thường là có 3 người. Đúng rồi, có 3 người. Cho bún với cả... Đây là bánh đa đúng không chị? Không phải bún đâu nhỉ? Đây bánh đa trắng. Còn mang vào đây. Đây là bánh đa trắng. Cá chả cá. Không, lấy cá ra thôi. Bát này bình thường 30. Cũng 30 à? Chị làm đồng giá 30 nếu vừa mà có cá lại vừa có cá vừa có chả. Chị bớt lại. Từ đầu đến giờ mình thấy chị làm toàn bát 30 thôi. Mỗi một bát 40 là nó nhiều cá lên. Bánh đa trắng của anh này. Các chị thì bán hàng ở trong kia, còn anh thì chiên cá này. Các bạn cứ đến đây mà xem, lúc nào anh có cái bếp này anh ấy chiên liên tục. Trực tiếp vừa mới chiên xong thì ăn bên ngoài là sẽ rất là giòn. Bây giờ thì quán đã gần như là kín chỗ ở phía bên trong rồi. Khách hàng đang đứng chờ mua mang về. Vâng ạ, ôi dồi ôi, từ Tết đến giờ mới gặp nhau đấy nhờ. Không, thái vào cái rổ xanh cao cao ấy. Thái cho thím đầy cái rổ đấy. Dạ. 30 hả anh? 50 à vâng. Đây làm cho các bác đây à? Đây các bác đây. Các bác hơi nhiều. Bán này cũng 30. Các bạn thấy là nhà chị bán giá cả rất là phải chăng. Ăn cá thì cũng nhiều. Mình ăn cũng rất là nhiều lần ở đây rồi. Hôm nay thì chia sẻ với các bạn một quán tủ. Đây là có một cái hương vị nó rất là đặc biệt các bạn nhé. Cái quan trọng tại sao mà ở đây người ta đông khách ấy, các bạn có thể thấy rồi là giá người ta bán chỉ có 30.000 thôi. Bát lạng 30.000, ăn đầy đủ 30.000. Các bạn ăn thêm chả thì người ta lại cho giảm cá đi một tí, người ta bố trí để cho nó cũng chỉ đồng giá 30.000 đấy. Anh chị bán rất là rẻ luôn, phải chăng. Quán người ta lại không có ớt tươi các bạn nhé. Cái này là mình phải xin thì mình cắt vào đây, mình quen ăn ớt tươi mà. Tí nữa cho thêm ớt chưng vào nữa. Mình gọi đầy đủ các bạn nhé. Khi mà gọi đầy đủ chị lại giảm cá đi một tí. Có chả ốc này. Chả ốc đây ăn cũng khá ngon các bạn nhé. Đặc biệt ốc là chị không xay ra mà chị để nguyên cả đầu. Đấy, khi ăn thì nó sẽ có cái độ giòn dai của cái thịt ốc. Đó. Đậu thì xốp. Nước dùng đây trắng trắng các bạn này. Bên trên có một lớp váng màu vàng, nhìn mỡ vàng nhìn rất là ưng mắt ấy. Đó. Vẫn như mọi khi, nước rất thơm luôn. Một chút hương thì là nước nó cũng đã hơi chút đậm đà rồi. Đặc biệt là có một cái hương thơm mà nó khác hoàn toàn so với cả những quán bún cá khác các bạn nhé. Các bạn đến đây các bạn ăn các bạn sẽ thấy cái hương thơm đặc biệt luôn đấy. Một thứ không thể thiếu đấy chính là cái măng các bạn ạ. Măng ngâm móc mật. Đó. Mình cho thêm một chút cái ớt chưng vào. Cái này là nó hợp với cả ớt chưng.
Rồi, mời các bạn nhé. Xôi bún cũng mềm nữa. Vợ mấy con mình rất là thích ăn cái chả ốc ở đây. Rất là thơm. Đã quá. Cá này mới rán ăn rất là ngon luôn các bạn. Ăn nó thơm, bên trong thì mềm, bên ngoài thì giòn. Anh ý rán không phải là quá già đâu nhá. Đây các bạn nhìn này, con cá nó màu nó bắt đầu nó chuyển ra cái màu cảnh rán, nó không bị quá sẫm đâu. Ăn vào nó lại rất là giòn đấy các bạn. Rất giòn và thơm luôn. Các bạn nghe thấy tiếng giòn, âm thanh nó dần giòn. Ăn cái miếng chả ốc này rất là giòn luôn các bạn ạ. Vừa giòn, gia vị thì cũng vừa vặn rồi. Mình có thể ăn cái măng này các bạn ạ. Măng này ăn vào nó mát mát. Anh ngâm nó không chua lắm, ăn vào nó rất là hợp với cả bún cá luôn. Lần nào vào đây cũng ăn nhiều măng. Cứ ăn kèm một miếng bún này, một miếng măng này. Rau sống ở đây chị thái vụn này. Mình ăn cũng rất là phù hợp với cả cái sở thích của mình luôn. Không bật à? Mình thì mới biết đến quán của anh khoảng tầm 3-4 năm. Mà từ khi biết đến giờ là ăn cũng nhiều lần rồi. Đây, để đây nhá. Ăn giòn tan như bánh đa luôn. Các bạn thấy không? Ăn giòn. Nghe là tiếng giòn rồi đúng không? Theo quan điểm cá nhân của mình các bạn ạ, thì bún cá ở đây là ngon, rẻ. Nước dùng ở đây rất là đặc biệt các bạn nhé. Các bạn thử đến mà xem. Cái nước dùng nó có một vị thơm rất đặc biệt. Dường như là người ta sử dụng cái lá nếp để người ta tạo ra cái độ thơm cho cái nước dùng này. Mà lúc mà mình mới ăn ấy, những cái lần mà các bạn mới ăn lần đầu tiên các bạn cảm thấy nó hơi có một cái độ béo. Cái thứ hai là cá ở đây là người ta chiên, lúc nào người ta cũng chiên tươi luôn. Nên là khi mà các bạn ăn các bạn cảm thấy cái độ giòn của nó. Ngoài ra thì bên trong thì cái phần thịt ăn nó cũng rất là mềm và thơm. Đấy là tất cả chia sẻ của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem cái clip này. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.